Thi thoảng mình lại muốn bỏ trốn khỏi bạo lực công sở từ 8 giờ sáng đến 6 giờ chiều, bỏ trốn khỏi đống deadline, bỏ trốn khỏi trách nhiệm với cuộc sống, bỏ trốn khỏi cả những kế hoạch tương lai mà mình đã vạch ra cho bản thân. Và lần này mình bỏ trốn thật. If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run it back, if we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run all of the things I didn't know, I had to get out down the road inside of the same old, caught in the circles round they go. It's hard when you keep close, rewind with my eyes closed, might need a breather, get lost. Nơi mình đi trốn lần này là Hà Giang. Thì có nơi nào lý tưởng hơn để trốn hơn nơi này, khi mà mình không chỉ thoát ly khỏi sự bận rộn mà còn bước ra khỏi cuộc sống thành thị, nơi bao bọc mình không còn là bê tông cốt thép mà là những dặng đồi chập trùng, nơi ánh đèn không át ánh sao, nơi con người thật bình dị và chất phác. Hành trình 12 tiếng trên xe như một chuyến du hành ngược thời gian, lướt qua những mảng trời tươi đẹp để đưa mình tới một nơi bình yên như tuổi thơ của chính mình. Điểm dừng chân của tụi mình có tên là bản Thiên Hương. Nghe cái tên thôi mà cũng đã thấy rất là thơ mộng và đẹp rồi. Thiên Hương cách thành phố Đồng Văn 7 km và nằm giáp ranh với biên giới Việt Trung. Bước tới đầu bản Thiên Hương vào một buổi chiều tà, mình đã được chiêm ngưỡng một hoàng hôn thật đẹp, buông nắng xuống rừng đa nghìn tuổi. Nơi đây đặt một miếu thờ thần Lâm, xung quanh là gần chục cây đa cổ thụ. Ngồi đây có thể gặp được những em bé trốn tìm trong gốc đa, những em bé đi xách nước, xách củi. Mọi thứ trôi đi thật chậm rãi và nhẹ nhàng. Khỏi chuột đô thị 40 độ đến nơi 25 độ C. Căn homestay mà bọn mình nghỉ chân nằm sâu trong bản. Vừa tới nơi cả nhóm đã được chào đón bất ngờ bởi một vị chủ nhà vô cùng dễ thương. Này là thằng Mít, vốn là chó của nhà hàng xóm, vì được chị chủ nhà và khách homestay cho ăn nên gần như chuyển hộ khẩu sang đây luôn. Thằng nhỏ này rất khôn và đáo để, khách chỉ cần đến đầu ngõ là nó chạy ra vẫy đuôi tíu tít. Còn hàng xóm mà qua là homestay là nó sủa nhiệt tình, giữa cửa như ở nhà mình vậy. Ông cũng vì miếng cơm miếng thịt cả. Chân hơi vòng kiềng xíu thôi nhưng mà được cái rất là đẹp trai. Giống như những ngôi nhà khác trong bản, Thiên Hương House là một căn nhà trình tường cũ với mái ngói âm dương. Với những người yêu trải nghiệm bản địa, Thiên Hương House có đầy đủ, từ việc giữ nguyên kiến trúc căn nhà và nội thất hoài cổ đến sân vườn trồng đầy những cây đào, mận, lê, bưởi, sai chĩu quả. Ở đây, mình cảm nhận được sự xa xỉ của tâm hồn, là khi nó chẳng còn lao sao những suy nghĩ phức tạp, những bồn chồn lo lắng không thể ngừng khi mình ở thành phố. Một bụng cà phê buổi sáng bên hiên nhà, bữa ăn đạm bạc được nấu tại căn bếp giống của một ngày xưa. Chiếc võng đu đưa mình vào những mộng tưởng vẩn vơ. Ở đây mọi thứ thật đơn giản, vì vậy cũng chẳng ai cần khoác lên chiếc vỏ bọc xù xì, cứ tung tăng làm điều mình thích vậy thôi. Một điều mà mình rất thích khi đi du lịch đó là được gặp và nói chuyện với nhiều con người mới vô cùng thú vị. Tụi mình đang có mặt tại thôn Sa La, xã Sủng Là để gặp gia đình cụ Xính, nơi còn lưu truyền nghề chạm bào truyền thống của người Hờ Mông. Chủ yếu là thủ công, còn cái này thì nói về máy móc thì cũng không được. Một cái vòng như này nếu mà mình thông thạo, mình nói chung là quen tay rồi thì một cái vòng như này là một ngày là xong. Các nghệ nhân trong nhà đều là anh em, con cháu của cụ. Lúc tụi mình đến thì mọi người đang trong giờ làm, ai cũng đang tỉ mỉ khắc chạm trổ một cái gì đó.
Sản phẩm tại đây hầu hết là trang sức như là vòng tay, vòng cổ, khuyên tai và được sử dụng để làm cổ hồi môn của các cặp vợ chồng. Lần này mình còn có cơ hội được thăm một vài trường học trong khuôn khổ dự án Tổ ong mang nước sạch từ các điểm trường tại Hà Giang. Trên những bản vùng cao như Thượng Phùng, Xin Cái, nguồn nước được sử dụng rất hạn chế, nước ở sông suối thì lại chứa kim loại nặng và nhiễm khuẩn E. coli vượt mức cho phép. Vì vậy, dự án Tổ ong của tổ chức Vietnam and Friends đã tài trợ hệ thống máy lọc nước tại các điểm trường để đảm bảo các em nhỏ có nước sạch để sử dụng. Có hoạt động cánh. Gì đây? Từ nhà đến trường, đi đường cẩn thận, dễ thương lắm. Dù an cho toàn. Rất bận vẫn phải an toàn, dễ thương ghê luôn á. Cái này các cháu còn trèo được kìa chị. Thì đi xuống đi bà nội. Đây là một sự trẻ trâu nhất mà em từng thấy. Không biết có phải đất vùng cao tôi luyện những nữ tướng hay không, nhưng chắc chắn cô hiệu trưởng trường mầm non Xin Cái tay không bắt rắm đã khiến đám thanh niên trung bình sốc không ngậm được mồm. Ôi vãi chị ơi. Một Chân trượt thôi. em thấy con gì? Còn cái gì nữa ở trong ấy? Oh my god. Không còn gì nữa đâu. Ủa, hết rồi. Em cứ tưởng còn con nữa. Thì có một cái anh cũng tầm lớn hơn em ấy, tầm tuổi anh này. Thế là anh ấy đang dựng xe, anh lấy hai cái túi đồ của anh để đấy. Thế chị bảo tưởng xe anh bị làm sao, chị bảo sao lên xe làm sao anh? Anh bảo là không, có con rắn. Chị ở đâu thì thấy nó trườn lên tà ly ấy. Thế bảo anh bắt, anh bảo ui anh sợ lắm, không bắt đâu. Người chị lấy chân chị dẫm, chị bắt luôn. Trời ơi, kìa chị ơi. Thế giờ anh ấy trộn Nể tròn mắt thật sự. mình cười quá. Em thấy em xong em còn thấy chị nó để cho nó cuộn vào tay không chị? Đúng lái rồi. xe đi lên Chị, này. chị bắt này không có túi đựng thì chị cầm đây không, chị đi lên xong rồi nó quấn quấn chặt vào tay chị này. Đây là một tay chị cầm rắn, một tay chị lái xe Đấy, đây đấy, đã. đấy, bắt đầu quấn này. Em Thôi chỉ đi ông. bái phục chị luôn ạ. Còn quả là hiệu trưởng trường mầm non Xin Cái, Wow. trường chuẩn quốc gia mà hiệu trưởng này mà lại phải Phong Anh Hùng rồi. Wow. Thế luôn đi học một view này, ngày nào cũng đi học. Đi tiếp đi, đi tiếp đi. Chắc là được mẹ. Ôi ghê. Thôi đi đi. Oh my god. Chị vô chị xem coi có cái Wow. rau bình À, đây là đường ngược lại cái đường mình vào hôm trước đúng không? Còn đây là chị Kim, chủ của Thiên Hương Homestay. Sau một lần chị lên Hà Giang chơi thì chị đã chót yêu lấy vùng đất này và quyết định rời Sài Gòn, thuê lại một căn nhà tại Thiên Hương để làm homestay và định cư tại nơi này. 3 năm sống tại Hà Giang, thành ra chị nằm lòng nơi này như người bản địa. Chị đi cùng và chỉ tụi mình rất nhiều điều mới, rất nhiều những cái nơi thú vị về Hà Giang. Chị cũng rất vui tính và tận tình như một người chị thân quen vậy. dài nữa. Người ta ra đây để ngồi uống rượu. Wow. Đúng rồi. Bán được con gà, con chó, con heo gì đó uống rượu. Ồ, hay nhỉ. Xong rồi say nằm vệ đường luôn. Đúng đúng. Sáng rồi đã, nắng này. Hôm nay tụi mình sẽ đi sông nhỏ quê. Sông nhỏ quê.
Nho Quế vẫn đẹp như lần cuối mình đến đây vào 3 năm trước. Khác là mình không tới đoạn sông cắt ngang con hẻm Tu Sản. Nơi tụi mình tới là đoạn sông Nho Quế 3, gần Khâu Vai và giáp với Cao Bằng. Đoạn sông này vắng khách du lịch hơn nên rất thoải mái để tham quan và chèo sắp. Đẹp ghê. Ôi chỗ kia đẹp thế. Con nói kìa. Wow. Đẹp thật sự ạ. All the possibilities, there could be a place for you and me. And under the stars, you pack up your car, 'cause you're going far away from here. I wish I could solve, but I never call, and you're going all the way this year. Mẹ trả cho em. Nó bị vừa á. Anh nấu đi phải cho em. I don't think you believe how long I felt this way. I'm begging you to stay, and if I could show you, I hope you could see. Chơi cho đã vô. Chơi cho đã vô giờ người ta phải kéo về. Cái gì? Nhanh lắm chị Bún rồi. Feel 100 degrees when you call my name, and I don't know what you say. Đây là lần đầu tiên mình chèo sắp. Mình là một đứa không biết bơi và rất sợ nước. Do vậy mình đã khá sợ cái viễn cảnh mình ngã nhào và vụt vẫy dưới nước sẽ xảy ra. Nhưng có một phần mãnh liệt trong mình thực sự muốn thử thách, thực sự muốn đập tan cái nỗi sợ này. Và thế là mình nhảy lên chiếc sắp, giữ tay chèo và chèo dọc sông Nho Quế dưới cái nắng trưa tháng 6. Ở dưới đây vừa nắng, vừa có nước, vừa có điện nữa chứ. Mẹ vừa có bia để uống nữa chứ. Đây là mùa hè ở Hà Giang, nóng lắm nên các bạn đi tắm biển, đi tắm sông Nho Quế chứ. Và trải nghiệm tuyệt vời nhất chuyến đi là đây. Chiếc sắp rất vững chãi và mặt sông thì lặng sóng. Mình nghĩ đúng là không quá tệ cho lần chèo sắp đầu tiên. Mình cũng có năng khiếu phết đấy chứ nhỉ. Nỗi sợ qua đi và sự phấn khích ở lại. Adrenaline tăng vọt. Thả chân xuống dòng nước mát lạnh cùng gặm một miếng dưa hấu khi đang lênh đênh trên sông. Cuộc sống đích thì là đây chứ đâu. Đêm về, thiên hương lấp lánh ánh sao và cả ánh đèn nơi biên giới Việt Trung. Tụi mình quyết định nhóm lửa làm gà nướng và thịt nướng cho bữa tối. Không khí hôm đó phải nói là cực kỳ dễ chịu. Lâu lắm rồi mình mới có được sự thư giãn như vậy. Mặc dù không chuẩn bị còn nhiều vụng về, mấy món ăn cũng chỉ làm theo tổ tiên mách bảo. Ngồi bên đống lửa, ăn gà nướng, nhâm nhi một lon bia cùng bạn bè, ngước lên là bầu trời đầy sao. Không vướng bận, không phức tạp. Với mình đây chính là một điều xa xỉ, bởi không phải khi nào mình cũng có thể trải nghiệm. Đấy. Còn lại bóc được. Hai cánh hai đùi chứ. Đấy chắc chắn chín. Ôi, quá ngon luôn. Ôi em thích. Có ai không ăn da không? Ăn gà nướng không ăn da à? Đẹp luôn. Mình không muốn về luôn ạ. Mình thật sự hiểu những người kiểu lên Hà Giang một lần và sau đó kiểu về đắm vùng đất này á, xong rồi
quyết định ở lại đây á.